Ta đi thôi. Bắt đầu rồi đấy. 1, 2, 3, mổ ra. 1, 2, 3, mổ ra. 1, 2, 3, mổ ra. 1, 2, 3 tiếp tục nào. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nào, tắt đi chưa hay là thôi quay hết rồi? Cái máy này đi đánh rời bác sáng. Không có vấn đề. Em đi đâu? Vào đây à? Vâng ạ. Đứng đây luôn, khi hú một tí thì càng tốt. Cảm ơn. Sai em thôi. Một buổi giao lưu thật là vui vẻ. Không biết nói gì em thay mặt ban quản trị cảm ơn vợ chồng em Chiến và Tuyết. Để tiếp theo chương trình thì chúng ta một số người đã bận vì lý do thì sẽ về trước, còn một số anh em hôm qua là Tuyết thăm. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn vợ chồng em. Chúc em năm mới vợ chồng em và mọi người luôn luôn mạnh khỏe, sức khỏe dồi dào, hạnh phúc, ngoài sự như ý. Mong là nơi địa chỉ đây mà anh em gia đình người bạn đi lại và mong cho trang trại của em này phát triển hơn nữa. Xin chân thành cảm ơn. Cảm ơn.